tôi là Tuấn, còn cô gái này là Nguyệt. Ước mơ của tụi tôi là được cùng với nhau biểu diễn trên sân khấu. Nhưng Bà nói trước đi. Tôi có cái này cho ông nè. Tôi không có cái này cho bà nè. Vậy giờ tôi đếm 1, 2, 3, tụi mình cùng mở ra nha. Okay. 1, 2, 3. Ủa, sao trùng ngày với ngày tôi đi rồi? Bà đi đâu vậy? Chúc mừng bà nha. Chừng nào bà đi thì để tôi ra sân bay tiễn bà. Ông hứa đó nha. Ừ. Mà còn ông nữa, ông cũng phải cố gắng cho cuộc thi sắp tới. Mặc dù tôi không có ở bên cạnh ông, nhưng mà ông hãy cố lên nghe chưa? Ừ. Bà cũng sắp đi rồi. Giờ tôi cũng không có gì cho bà làm kỷ niệm hết. Tôi có cái này cho bà nè. Bà đeo vô bên người thì lúc nào cũng cảm nhận được tôi luôn ở bên bà hết á. Tôi cảm ơn nha. Phổi tôi đẹp quá à. Tôi còn có một chuyện muốn nói với ông nữa. Nói đi. Tôi thích ông. Hát Music xin chào. Ông quên tôi rồi chứ gì. 4 năm trời chả thấy liên lạc gì với tôi hết. Ủa, mà bác gái đâu rồi? Em ơi, em cần anh tư vấn gì không? Dạ, em muốn đăng ký học đèn ạ. Bây giờ em đi xuống dưới đó, quẹo qua bên tay trái nha. Sẽ có anh chị hướng dẫn cho em. Dạ, em cảm ơn anh. Trời ơi, nay làm giáo viên dạy đàn luôn ta. Tôi bỏ chơi đàn lâu rồi. Ủa? Nguyệt. Ủa mẹ. Nghỉ tay chút, hút miếng nước đi con. Dạ. Cảm ơn mẹ nha. Mẹ ngồi xuống đây con hỏi mẹ chuyện này. Mẹ, sao hồi sáng nay á con gặp Tuấn mà sao thấy Tuấn cứ khác sao mẹ? Khác hả?
ông nè. Nguyệt, bà làm gì vậy? Tôi xin lỗi. Tôi không cố ý. Tôi giỡn đó. Hay là chiều nay đi chơi với tôi đi. Không đi là tôi giận đó. Thôi, ăn đồ ăn đi chứ không nó nguội kìa. Tôi thích đi dạo ban đêm lắm á. À, mà sắp tới có cuộc thi âm nhạc á. Ông tham gia với tôi nha. Tôi phải nói biết bao nhiêu lần nữa. Tôi không đánh đàn nữa. Tại sao chứ? Tôi không thích. Mệt quá. Nè, tham gia với tôi đi mà. Đợi tôi chút. đàn đi con. Sau này con còn quản lý tiệm đàn thay mẹ nữa. Tuấn, cố gắng tập đàn đi con. Tuấn, Tuấn, Tuấn. Thật ra là lúc con đi du học, thằng Tuấn nó không có tiễn con đi được á, là vì này cái điện thoại hoài vậy? Học hành đi. Ê chết con ơi, thành lập vào năm 1891. Mẹ đi quên cái điện thoại bên cửa hàng rồi, để mẹ còn lại lo lấy nha. Văn hóa nghệ thuật hàng đầu nước Anh. Nếu bạn yêu thích nghệ thuật, Goldsmith chính là chìa khóa. Khoa nghệ thuật của trường được biết đến như một trong mẹ ơi, mẹ, mẹ, chú ơi, con ơi, cứu mẹ con với. Chú ơi, cứu mẹ. Chú ơi, con ơi.
Đi đi mẹ. Mà sắp tới có cuộc thi âm nhạc á, ông tham gia với tôi nha. Ông tham gia với tôi nha. Ông tham gia với tôi nha. Tôi muốn được một lần cùng ông tỏa sáng trên sân khấu. Ông cùng tôi thực hiện điều đó nha. Coi như đây là một kỷ niệm đẹp của hai chúng ta. Tuấn, tôi biết là ai cũng sợ thất bại, nhưng mà cứ sợ hãi như vậy thì làm sao có thành công, đúng không? Cái ước mơ đó thầy còn nhỏ thôi. Chứ giờ những nốt cơ bản nhất tôi còn đánh không được. Nhìn tôi có giống người biết chơi đàn không? Không sao, tôi sẽ cùng ông thực hiện điều đó. Tôi không sao đâu. Không sao không? Tại vì dạo này tôi stress quá nên tôi bị vậy thôi. Mà nếu áp lực quá thì nói với tôi, để tôi đưa bà đi đâu đó nha. Tặng cho ba nè. Tôi cảm ơn nha. Tuấn có chuyện muốn nói. À, ông nói đi. Tuấn. Wait. Con bé bị u não, cần phải phẫu thuật gấp, nhưng tỷ lệ thành công thì rất là thấp. Nếu thất bại sẽ ảnh hưởng tới thần kinh, vận động của con bé, và nó có thể sẽ không đàn được nữa.
Sao con đứng đây? Vô nhà chơi đi con. Con Nguyệt nó chờ con nãy giờ á. Con vô chơi đi. Cô đi công chuyện chút nha. Dạ, thưa cô vô. Xong chưa? Ủa, Tuấn hả? Tôi đang chuẩn bị đồ để đi tập nè. Chờ tôi chút nha, sắp xong rồi. Xong rồi. Đây. Đi. Nguyệt, Tuấn. uống nước đi rồi tập. Mà nè, cuộc thi sắp tới tôi đã chuẩn bị rồi. Tôi tin là tôi sẽ làm được. Con uống nước đi con. Nhà mình có chuyện gì vậy cô? Tuấn ơi, con giúp cô khuyên con Nguyệt nha con. Sao mẹ cứ nhắc đến chuyện đó hoài vậy? Nguyệt à, nghe lời mẹ. Nếu con thương mẹ thì đi phẫu thuật đi con. Con không muốn đi phẫu thuật. Mẹ muốn tốt cho con thôi. Nếu con không đi phẫu thuật chắc mẹ chết quá à Nguyệt. Sao mẹ cứ ép con hoài vậy? Còn tương lai, còn sự nghiệp của con, còn những dự định sắp tới của con nữa mà. Mẹ không hiểu gì con. Con muốn ôm một mình. Cô cũng muốn Nguyệt nó đi phẫu thuật. Nhưng mà Cô có một mình nó thôi, cô không muốn mất nó. Dạ, để con khuyên Nguyệt. Giúp cô nha con. Ông ra ngoài đi, tôi không muốn nghe gì nữa đâu. Tôi không có phẫu thuật nữa đâu. Tôi sợ thất bại lắm. Nhưng mà mình chưa thử thì làm sao mình biết thất bại. Tuấn à, tôi không muốn
là một người vô dụng. Tôi không muốn sống thì phải có mục đích chứ, đúng không? Thôi ông về đi. Bà lúc nào cũng muốn cùng tôi thực hiện ước mơ của hai đứa mình hết. Từ nay tôi sẽ đi tập đàn lại, nhưng với một điều kiện.